lần đầu tiên mình thấy cái máy này nha. Con này nó nằm ố lắm nè. Đưa cho các bạn coi xíu mình hỏi tài xế cái máy này là gì. Riêu Long Newer 88. Dầu. Cái máy này là của công ty nào vậy? Trung Quốc hả? Về Riêu Long gì đó hả? Cái này nó 88 hả? Chạy cũng dữ. Máy này mua lâu chưa anh?